Năm 1984, các nhà nhân chủng học đã phát hiện một bộ xương Homo erectus gần như nguyên vẹn tại khu vực Turkana, Kenya. Dù đã trải qua hơn 1,6 triệu năm dài đằng đẵng, dấu vết bệnh tật vẫn còn hằn rõ trên bộ xương của cậu bé. Đặc biệt, cột sống của cậu gần như tàn tạ. Không chỉ thoát vị đĩa đệm, mà cột sống còn bị vẹo rõ rệt. Có thể bạn nghĩ đây là một người trung niên bị cuộc sống vắt kiệt sức lực, nhưng thực tế, cậu thậm chí còn chưa mọc đủ răng. Xác định tuổi xương cho thấy cậu bé chỉ mới khoảng 8 tuổi. Tuy nhiên, đối với việc này, các nhà nhân chủng học đã quá quen thuộc. Bởi trên thực tế, từ vượn người phương Nam cách đây hơn 3 triệu năm cho tới người tinh khôn thời kỳ muộn, tất cả các hóa thạch của tổ tiên chúng ta, bất kể già trẻ gái trai, cột sống đều ít nhiều có vấn đề. Thậm chí có thể nói, phần lớn các nhà nhân chủng học gần như chưa từng thấy một mẫu hóa thạch cột sống nào hoàn toàn khỏe mạnh. Nói theo một cách nào đó, cơn đau lưng của bạn cũng có thể xem là di sản phi vật thể mà loài người đã mang suốt hàng triệu năm. Và tất cả những nỗi đau này đều bắt nguồn từ 4 chữ đi bằng 2 chân. Vì sao đổi sang lối sống mới với tổ tiên ta lại gian nan thế? Có lẽ tất cả chỉ bởi sự tiến hóa đã đưa chúng ta vào một vùng cấm chưa từng có. Như tôi đã nói trước đây, loài người là sinh vật duy nhất vừa đứng thẳng lưng, vừa có thể chạy bền bằng 2 chân. Đây là điều chưa từng xảy ra trong hàng trăm triệu năm tiến hóa động vật, đặc biệt là cột sống, từ tổ tiên cá của chúng ta vốn đã quen vận hành ở tư thế bò sát. Hệ thống nền tảng ấy đã tồn tại suốt 500 triệu năm. Bây giờ bắt nó đứng thẳng dậy thì tất nhiên là phải vận động gân cốt rồi. Trong đó, mâu thuẫn lớn nhất là loài vật nào cũng cần có một cái đầu. Nếu quan sát kỹ, bạn sẽ thấy, kể cả loài vượn gần gũi với chúng ta, đầu của động vật có vú vốn dĩ không nằm ngay trên cổ, mà nằm phía trước cổ. Đốt sống cổ chếch ra phía trước, và chỗ kết nối giữa đầu với cột sống cổ nằm ở gần phía sau gáy. Để giữ cho đầu luôn ngẩng lên và nhìn thẳng, con người và nhiều loài động vật có vú khác đều có một mấu xương gai to và dài phía sau cổ, kết hợp với cơ bắp mạnh mẽ, tựa như dây cáp của cầu treo, giữ cho gáy và cổ chắc chắn. Hệ thống đó vốn hoạt động ổn định, nhưng khi loài người đứng thẳng, toàn bộ cơ chế này lập tức bị đảo lộn. Cơ thể con người không còn 4 chân để chống đỡ vững vàng, mà chỉ dựa vào 2 chân với dáng đứng chênh vênh. Nếu vẫn giữ dáng cúi đầu như tổ tiên loài vượn, trọng tâm sẽ dồn hẳn về phía trước và ngã là chuyện không thể tránh khỏi. Thế thì làm sao đây? Đành phải kéo đầu về phía sau để trọng tâm dồn nhiều nhất có thể vào đôi chân nhỏ bé. Nhưng làm vậy lại nảy sinh một vấn đề khác. Chúng ta biết, não và cơ thể không thể tách rời. Các mạch máu và đặc biệt là tủy sống đều phải nối thẳng lên não. Vì thế, hộp sọ phía sau có một lỗ thông gọi là lỗ chẩm lớn nơi tủy sống đi qua. Dựa trên cấu trúc ban đầu, lỗ chẩm lớn vốn mở về phía sau. Khi đầu được kéo đặt ngay trên cột sống, vị trí của lỗ chẩm lớn cũng phải thay đổi theo. Nhưng làm sao để rời được một cái lỗ? Rất đơn giản, chỗ nào cần thì bồi xương, chỗ nào thừa thì bớt xương. Thế là lỗ được dịch chuyển. Tổ tiên chúng ta cũng đã làm như vậy. Nói ngắn gọn, phần xương bên dưới lỗ chẩm lớn nhỏ dần đi, trong khi phần xương phía trên lại phát triển to ra. Nghe thì phức tạp, nhưng thật ra tổ tiên ta chẳng hề phải làm gì đặc biệt, quá trình này gần như diễn ra tự động. Bởi việc dịch chuyển lỗ chẩm lớn, trùng hợp thay, lại đi cùng với một xu hướng tiến hóa khác, đó chính là tăng kích thước não. Xương phía trên lỗ chẩm lớn chính là phần bao bọc và bảo vệ bộ não. Não càng lớn thì những phần xương này càng phải mở rộng theo. Bắt đầu từ khoảng 3 đến 4 triệu năm trước, với vượn người phương Nam, dung tích não của loài người đã bắt đầu tăng vọt. Não càng lớn thì trí tuệ càng cao, giúp vượn người phương Nam có thể tạo ra những công cụ sơ khai. Nhờ vậy, chúng ta không còn cần đến lực cắn mạnh mẽ như trước nữa, mà xương nằm dưới lỗ chẩm lớn lại chủ yếu liên quan đến cơ chế nhai, nên việc tối ưu hóa trở nên hết sức thuận lợi. Nếu đem so hộp sọ người với các loài vượn lớn như tinh tinh hay gorilla, bạn sẽ thấy ngay miệng người không còn nhô ra nhiều như trước, răng cũng nhỏ hơn rất nhiều. Qua những biến đổi ấy, lỗ chẩm lớn đã dần dịch chuyển về ngay dưới đáy sọ. Tưởng chừng như mọi thứ đã trở nên hoàn hảo, nhưng chẳng bao lâu, tổ tiên chúng ta lại gặp rắc rối. Bởi khi trí thông minh dần chiếm ưu thế, tổ tiên ta không ngừng đầu tư thêm vào trí tuệ. Hệ quả tất yếu là dung tích não tiếp tục tăng nhanh. Não của vượn người phương Nam chỉ khoảng 500ml, sang thời Homo erectus đã tăng lên khoảng 1000ml. Đến người Neanderthal và chúng ta, dung tích não còn đạt tới gần 1500ml.
Và rồi có một bộ phận không còn chịu nổi nữa, đó chính là cột sống. Não càng to, xương sọ bao quanh phải càng dày và chắc để bảo vệ. Trọng lượng tổng thể tăng gấp nhiều lần, mà dây thần kinh đi qua tủy sống cũng phải mở rộng, nói cách khác là tủy sống phải to ra. Vì tủy to hơn, cột sống bao quanh nó lại càng mỏng manh hơn. Qua so sánh giải phẫu, dễ thấy rằng cột sống của người cổ và người hiện đại đều có ống sống lớn hơn nhiều so với vượn. Giống như một cây cột chống nhà, mái thì ngày càng nặng, còn bên trong cột thì ngày càng rỗng. Kết quả là loài người phải đối mặt với số phận đau lưng cả đời. Dù là người hiện đại có thể chất yếu hay người nguyên thủy thiếu dinh dưỡng, chỉ cần lao động nặng hoặc vận động mạnh sai một động tác thôi là chỗ yếu trên ống sống dễ dàng gãy vỡ. Y học gọi đó là gãy cung sau đốt sống. Đặc biệt là trong các hóa thạch người trẻ tuổi, khi xương chưa phát triển hoàn thiện, loại chấn thương này cực kỳ phổ biến. Nhưng chưa dừng lại ở đó, thứ nguy hiểm nhất của con đường tiến hóa này không chỉ là đứng thẳng, mà còn là đi bộ, chạy, nhảy. Mỗi bước, cơ thể hoạt động chẳng khác nào máy đóng cọc và lực theo định luật 2 Newton dội dọc xuống cột sống. Thậm chí mỗi nhịp chấn động từ chân còn truyền lên tận não. Thế thì phải làm sao? Chỉ còn cách để cột sống gánh thêm một nhiệm vụ, uốn cong thành hình chữ S để giống như chiếc lò xo, hấp thụ và giảm chấn động. Nhưng như thế, lực chịu đựng của cột sống lại càng không đều. Như khi bạn ăn hamburger, cắn mạnh một bên, nhân thịt sẽ bị ép tràn ra phía bên không chịu lực. Điều tương tự cũng xảy ra với cột sống. Đặc biệt là ở thắt lưng, nơi chịu lực nhiều nhất, đốt sống có thể bị đẩy trượt ra ngoài, giống như nhân hamburger bị ép lệch. Đó chính là bệnh trượt đốt sống thắt lưng. Nhưng theo tôi, phần tệ nhất vẫn là cột sống cổ. Phải biết rằng khi chúng ta kéo đầu về phía sau một cách cưỡng ép, rất nhiều cơ và dây chằng vùng cổ vai buộc phải tái sắp xếp, không còn theo cấu trúc ban đầu. Kết quả là gánh nặng của trí tuệ loài người suốt hàng triệu năm đặt hết lên các đốt sống cổ. Rắc rối hơn nữa, toàn bộ sợi thần kinh trong cơ thể đều quy tụ vào tủy sống rồi tập trung nối lên não. Vì thế, bộ phận càng ở cao trên cơ thể thì số lượng sợi thần kinh cần đi qua càng nhiều, tủy sống cũng phải dày hơn. Thế nhưng, để giữ cho đầu linh hoạt, các đốt sống cổ lại không thể quá to và dày. Vậy nên, một chuỗi đốt sống khá mảnh lại phải bao bọc đoạn tủy sống dày nhất cơ thể, khiến chúng trông như chỉ còn một vòng xương mỏng manh, dựa vào đó để vừa gánh cái đầu nặng trịch, vừa đảm bảo độ linh hoạt. Đến thế mà không than thở vài câu thì đúng là vô lý. Từ đây, một nỗi sợ viêm cột sống cổ cứ lởn vởn ngay dưới đầu chúng ta. Có lẽ chính vì những giới hạn vật lý của đốt sống cổ mà dung tích não của chúng ta cuối cùng cũng ổn định quanh mức, chưa đến 1.500ml như hiện nay. Dĩ nhiên, từng có vài nhóm người có dung tích não lớn hơn, chẳng hạn một số mẫu đầu cực lớn phát hiện ở khu vực từ Gia Diêu, dung tích từng gần chạm 2.000ml. Nhưng những cái đầu khổng lồ ấy thường chỉ là hiện tượng lóe sáng rồi lại tắt trong dòng lịch sử. Ngay cả mức dung tích như hiện nay của chúng ta cũng đã ở sát rìa giới hạn sụp đổ. Bởi trên nền tảng dáng đứng thẳng, tổ tiên ta còn lựa chọn cao thêm nữa. Trong vật lý cơ sở, chúng ta đều học về áp lực chất lỏng. Trong một cột nước cao, điểm dưới cùng chịu áp suất lớn nhất. Càng lên cao, áp suất chất lỏng càng giảm. Khi con người đứng thẳng, phần cổ vươn lên cao, áp lực trong các tĩnh mạch chủ vùng cổ cũng giảm theo, thậm chí đôi khi còn thấp hơn cả áp suất khí quyển. Khi ấy, không khí sẽ đè lên mô mềm ở cổ, khiến các tĩnh mạch này dễ bị ép xẹp. Trong khi cùng lúc đó, máu động mạch vẫn liên tục dồn lên não, nuôi dưỡng bộ não tiêu tốn năng lượng của chúng ta. Khi não đã nhận đủ, lượng máu ấy trở thành máu tĩnh mạch, cần nhanh chóng thoát khỏi hốc sọ. Không chỉ thế, não còn liên tục tiết ra dịch não tủy, và lượng dịch này cũng cần được dẫn lưu càng sớm càng tốt. Nhưng khi quá nhiều dịch não tủy và máu tĩnh mạch muốn chảy ngược xuống qua tĩnh mạch cổ, thì lại phát hiện đường dẫn máu đã bị chèn ép gần như đóng lại. Mà não bị úng nước vốn đã rất nguy hiểm, nếu còn không thoát ra được thì càng nguy hiểm hơn. Khi dịch tích tụ quá nhanh, áp lực trong sọ sẽ tăng vọt. Chỉ trong chớp mắt cũng có thể nguy hiểm đến tính mạng. Vậy thì làm sao đây? Đành phải bắt cột sống cổ chịu khổ thêm lần nữa. Trong chính cấu trúc xương vốn đã chật chội, mở ra thêm những khe hở nhỏ để giấu hệ tĩnh mạch cổ vào trong. Đây chính là đám rối tĩnh mạch cột sống cổ. Nhờ thế, đốt sống cổ cứng cáp như lớp vỏ tàu ngầm, bảo vệ mạch máu bên trong dù áp lực máu có hạ xuống mức nào cũng không bị khí quyển đè bẹp. Nhờ vậy, máu trong não không bao giờ bị tắc hoàn toàn. Thế nhưng, cái giá phải trả là cột sống cổ lại càng mỏng manh. Khi chịu áp lực lâu dài, nó dễ bị viêm.
Kèm theo đó là hiện tượng gai xương, sai khớp, thoát vị đĩa đệm và biến dạng. Những biến chứng này lại tác động ngược vào hệ tĩnh mạch bên trong. Thực ra, không chỉ tĩnh mạch mà cả động mạch cảnh cũng bám sát đốt sống cổ, vì vùng cổ chật hẹp, từng tấc không gian đều quý giá. Kết quả là chỉ cần cột sống cổ có chút vấn đề là sự lưu thông máu lên xuống đã có thể bị ảnh hưởng. Đó cũng là lý do nhiều bệnh nhân mắc bệnh cột sống cổ thường cảm thấy chóng mặt, đau đầu, thậm chí buồn nôn. Nhưng biết trách ai được, chính con người đã chọn đi bằng hai chân mà. Dù sao thì còn sống vẫn hơn không, thế là đành chịu vậy. Tiến hóa thật sự đã cố gắng hết mức rồi. Ban đầu, con người cũng chỉ sống tạm bợ với cấu trúc ấy, bởi tuổi thọ nguyên thủy vốn rất ngắn. Khi cột sống cổ thoái hóa đến mức không thể chịu đựng nổi nữa, thì tuổi thọ thiết kế của cơ thể cũng đã gần chạm ngưỡng. Nhưng ai ngờ con người hiện đại lại sống thọ đến thế. Ngày xưa có câu, người sống tới 70 đã là hiếm có, nhưng giờ đây chẳng còn hiếm nữa. Rắc rối hơn là ngày nay nhiều người lại ngồi làm việc, cúi đầu cả ngày, giống hệt như tôi vậy. Như ta đã nói trước đó, phía sau cổ có rất nhiều cơ bám vào mố gai đốt sống và gáy. Khi phải cúi đầu làm việc lâu, những cơ này luôn trong tình trạng căng cứng, liên tục kéo giật cột sống cổ ra sau. Lâu dần, độ cong sinh lý hình chữ C ở cổ sẽ biến mất, khiến một cột sống vốn đã phải làm việc quá sức nay càng thêm khổ. Có lẽ từ 7 triệu năm trước, khoảnh khắc rời khỏi cây đã định sẵn loài người phải bước lên một con đường đầy thử thách. Để chống lại thú dữ nơi thảo nguyên, chúng ta đứng thẳng, làm người, trở thành loài duy nhất sống như vậy trên trái đất. Và điều đó như thể một khế ước của tổ tiên ta với quỷ dữ, đổi đau đớn muôn đời của con cháu lấy một tia sống lúc lâm nguy. Nhưng thì đã sao? Ví như ta không có móng vuốt, nhưng đã đập vỡ đá, chế tạo ra vũ khí và công cụ, áp đảo muôn loài khác trên thế gian. Không có sức mạnh cơ bắp, chúng ta đoàn kết, tạo nên nền văn minh phân công tinh vi. Để rồi mọi hoàn cảnh khắc nghiệt, thậm chí cả vũ trụ bao la, cũng không thể ngăn bước tiến của loài người. Có lẽ trong tương lai, ta vẫn sẽ đối mặt vô vàn thử thách mới. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.